Sải Duần là một trong những thôn vùng sâu, vùng xa của xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, với 41 hộ dân là người Dao Đỏ. Cuộc sống của họ gắn liền với sản xuất nông lâm nghiệp. Bao đời nay, những cánh rừng tự nhiên đã tồn tại cùng với người Dao nơi đây. Rừng bao bọc, che chở, mang lại cuộc sống bình yên cho họ. Rừng cung cấp nấm, rau, măng làm thực phẩm, cung cấp gỗ làm nhà, cung cấp nguồn nước để sản xuất và sinh hoạt. Bên cạnh đó, rừng cung cấp nguồn thuốc nam cho người Dao Đỏ ở Sải Duần phòng và chữa bệnh, bởi người Dao Đỏ có truyền thống sử dụng các cây rừng làm thuốc chữa bệnh rất giỏi. Cây sa nhân tím tuy là một cây mới nhưng cũng được bà con nơi đây sử dụng làm thuốc chữa bệnh. Cây này, cây sa nhân ấy, thì làm thuốc tắm lớn mấy loại thuốc vào, xong rồi tắm cho nó khỏe này, người ta để này, người ta sinh con đấy, tắm các cây này tốt lắm. Thế mình chọn lấy cái làm thuốc ấy, phải lấy cái cây già, tức là cây non mình để sau là mình ra quả. Cây sa nhân tím bắt đầu trồng ở thôn Sải Duần từ năm 1993. Khi đó còn ít người biết về giá trị của cây sa nhân nên chưa được trồng nhiều. Đến năm 2012, khi mà giá quả sa nhân được thu mua với giá trên dưới 200.000 đồng, thì người dân trong thôn bắt đầu phát triển loài cây này. Sa nhân ở đây thì từ trước thì chưa có, năm 92, 93 có 2-3 họ nó sang Trung Quốc biết là sa nhân mang giống mang về để trồng, phát triển từ 2007, 2008. Cây sa nhân sinh trưởng và phát triển tốt ở vùng ẩm, ven các con khe, con suối và nhất là dưới tán rừng cây tự nhiên. Đây là đặc điểm thuận lợi khi mà thôn Sải Duần vẫn còn giữ lại được gần 130 ha rừng tự nhiên. Đây cũng là khu rừng cộng đồng và là rừng tâm linh thờ cúng của thôn. Năm 2015, khu rừng cộng đồng này đã được Liên minh Liên Xô tư vấn hỗ trợ để trao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất lâu dài. Mà quan trọng là chủ yếu là cái rừng. Thì mình phải khoanh từng lô để chia cho bà con để trồng. Còn cái lô nào là không cho trồng là tuyệt đối không cho trồng, cấm luôn. Nếu ai vi phạm vào trong đấy trồng thì phải tập trung đi nhổ hết. Không thì nó lại đâm ra phá rừng. Đấy, đâm ra thì bây giờ bản đồ mình phải ở trong cái rừng cộng đồng trên là mình có bản đồ mình phải khoanh để bà con trồng. Cây sa nhân dễ trồng, dễ sống và không cần nhiều sự chăm sóc, đầu tư. Đặc biệt là không cần sử dụng bất cứ một loại hóa chất nào để chăm sóc và bảo quản. Để bảo quản quả thì người dân chỉ cần phơi nắng hoặc sấy. Hiện tại cả thôn có khoảng 30 ha sa nhân đã được trồng. Từ khi phát triển cây sa nhân ở Sải Duần, nó đã mang lại nhiều giá trị cho cuộc sống người dân nơi đây. Điểm dễ nhìn thấy khi đi vào rừng cộng đồng Sải Duần là một màu xanh bạt ngàn dưới tán rừng của cây sa nhân. Sa nhân đã tạo thành một lớp thảm đan xen vào nhau che phủ, góp phần giữ đất, chống xói mòn, sạt lở. Khi mà hàng năm ở vùng này vẫn thường xuyên xảy ra tình trạng lũ quét, sạt lở gây tổn thất lớn cho người dân. Tháng 8 năm 2016, một số thôn trong vùng bị lũ quét cuốn trôi nhà cửa, ruộng vườn và cả con người gây thiệt hại hàng tỷ đồng. Thì may mắn thay, thôn Sải Duần vẫn không hề bị tác động gì. Người dân thanh bình bên những cánh rừng tự nhiên hiền hòa với những thảm cây sa nhân xanh mướt. Bên cạnh đó, cây sa nhân cũng góp phần ổn định sinh kế cho người Dao Đỏ ở Sải Duần. Hiện tại, hầu hết các hộ gia đình trong thôn đều trồng sa nhân. Mùa thu hoạch năm 2016 vừa rồi, có những hộ gia đình thu được 2 tạ quả. Với giá thị trường hiện nay trung bình 200.000 đồng 1 kg, họ đã mang lại thu nhập cho người dân từ 30 đến 40 triệu đồng. Từ giá trị thu về từ cây sa nhân đã góp phần làm giảm tỷ lệ hộ nghèo trong thôn. Năm 2012 có 22 trên 41 hộ nghèo, thì đến năm 2014 chỉ còn lại 8 trên 41 hộ. Đặc biệt, việc có thu nhập từ cây sa nhân đã không còn tình trạng phải đi ra bên ngoài hay sang Trung Quốc làm thuê.
Đây là một vấn đề quan trọng vì khi đi làm thuê bên ngoài sẽ kéo theo nhiều vấn đề khác của xã hội, từ đó phá vỡ những giá trị truyền thống của người Dao đỏ nơi đây. Theo tài liệu Những cây thuốc và vị thuốc Việt Nam của giáo sư tiến sĩ Đỗ Tất Lợi, nhà xuất bản y học năm 2000, sa nhân là một vị thuốc tốt giúp tiêu hóa, thường dùng chế rượu mùi. Sa nhân được dùng trong những trường hợp đau bụng, đầy bụng, ăn không tiêu, tả lị. Mặc dù có nhiều giá trị là vậy, nhưng hiện nay sản phẩm từ cây sa nhân ở Sải Duần mới chỉ dừng lại ở việc lấy quả bán sang Trung Quốc, và một số thầy thuốc nam lấy lá vào thân làm thuốc tắm chữa đau mỏi, tắm cho phụ nữ sau sinh. Đầu ra cho quả sa nhân cũng mới chỉ có một nguồn duy nhất là bán sang Trung Quốc. Đây là một thị trường rất bấp bênh. Nếu như chỉ dựa vào một thị trường duy nhất thì sẽ có nhiều rủi ro cho người dân. Là người dân bị thương lái ép giá và không biết bán đi đâu khi thị trường Trung Quốc không thu mua. Đứng trước thực trạng đó, Trung tâm Serum đã tiến hành nghiên cứu chuỗi giá trị cây sa nhân tím ở Sải Duần. So với các nghiên cứu, chuỗi giá trị hiện nay chỉ tập trung vào chi phí đầu vào, đầu ra để đem lại hiệu quả kinh tế cao nhất, thì Trung tâm Serum tiến hành nghiên cứu chuỗi giá trị ở nhiều khía cạnh khác nhau. Nếu mà nghiên cứu một cái chuỗi giá trị bình thường ấy, như cái nơi khác người ta vẫn làm, các tổ chức khác làm, các cái doanh nghiệp người ta vẫn làm, đấy là lấy thị trường là mục tiêu. Chúng ta ở đây không lấy thị trường là mục tiêu, chúng ta lấy người dân là mục tiêu. Cụ thể là chúng ta lấy nhu cầu của người dân là mục tiêu. Chúng ta nghiên cứu làm sao để đạt được cái nhu cầu đấy, nhưng mà vẫn phải đảm bảo được ít nhất là 3 cái chỉ số. Cái chỉ số đầu tiên là về kinh tế, cái chỉ số thứ hai là về xã hội, cái chỉ số thứ ba là về môi trường. Thế thì nếu như mình làm một cái nghiên cứu chuỗi giá trị với khách hàng là mục tiêu, đúng không? Tôi sản xuất là để phục vụ bán cho khách hàng, thì rõ ràng là nó mang lại nguồn lợi cho cộng đồng, đúng, nó mang lại một cái nguồn lợi, thậm chí nguồn lợi rất là lớn về kinh tế cho cộng đồng. Đấy, nhưng mà rõ ràng là cái việc mà phải khai thác tài nguyên thiên nhiên, cái việc đấy là một trong những cái việc mà nó không bảo đảm được cái tính sinh kế, an toàn sinh kế. Bởi vì cái an toàn sinh kế ở đây nó quan trọng ở sự bền vững. Phương pháp nghiên cứu chuỗi giá trị cây sa nhân tím được nhóm nghiên cứu và cộng đồng thôn Sải Duần thực hiện, từ các bước khảo sát hiện trạng tại cộng đồng cho đến nghiên cứu thử nghiệm làm ra sản phẩm. Đầu tiên, nhóm nghiên cứu cùng cộng đồng phân tích chuỗi giá trị hiện tại. Theo đó, quả sa nhân tím ngoài việc bán sang thị trường Trung Quốc thì người dân còn sử dụng để ngâm rượu uống. Thân và lá già của cây sa nhân để làm thuốc tắm chữa đau mỏi, tắm cho phụ nữ sau sinh. Ngọn non để làm gia vị nấu ăn. Với kết quả này, nhóm nghiên cứu đã giải thích cho người dân hiểu việc sử dụng thân, lá, quả trong cuộc sống của bà con cũng chính là chuỗi giá trị khác của cây sa nhân. Mặc dù nó không trực tiếp tạo ra nguồn thu nhập, nhưng nó đã góp phần giảm chi phí chi tiêu vào các mặt hàng này. Cái mục tiêu của sản phẩm đấy chỉ là để cộng đồng người ta so sánh được giữa hai chuỗi giá trị khác nhau thế nào thôi. Chứ mục tiêu không phải là để bán. Mà mục tiêu chính ở đây ấy là cộng đồng sử dụng cái sản phẩm đấy theo trong cái đời sống sinh kế hàng ngày của họ. Ít nhất là nếu như họ sử dụng nó trong đời sống cộng đồng ấy, thì họ sẽ không phải chi các cái khoản chi cho việc mua rượu chẳng hạn, sẽ không phải chi các cái khoản chi cho việc mua lương thực chẳng hạn, gia vị chẳng hạn, khoản chi về bệnh viện, thuốc men, tiền đi lại của họ, cộng đồng họ được giảm thiểu đáng kể. Sau khi thảo luận, cộng đồng và nhóm nghiên cứu đã quyết định thử nghiệm làm rượu ngâm quả sa nhân tím. Với việc sử dụng rượu tháp truyền thống của người Dao đỏ ngâm với quả sa nhân, theo kinh nghiệm của một số người dân đã từng sử dụng rượu ngâm quả sa nhân lâu năm cho rằng rượu ngâm quả sa nhân có tính nóng. Khi bị cảm do ướt mưa, chỉ cần uống 1 đến 2 chén rượu là khỏi. Hoặc khi bị đau mỏi xương khớp thì uống 1 chén cùng với lấy rượu này xoa bóp thì không còn đau mỏi nữa. Đây là một chai rượu ngâm từ gọi là ngâm sa nhân tím. 3 năm nay tôi ngâm để uống gia đình thôi. Uống nó có mùi rất là thơm. Qua nhiều năm thử nghiệm ấy,
thế nó về dùng chữa các loại bệnh như là chữa bị cảm cúm chẳng hạn. Thế là chỉ dùng xoa, hoặc là bị đau cơ, đau lưng, đau khớp này, hoặc là bị bong gân những thứ, chúng ta lấy ra để xoa phía ngoài, hoặc là uống rất ít thì nó sẽ có tác dụng chữa trị đau lưng, đau cơ, đau khớp. Đấy là theo chúng tôi thử nghiệm là như vậy. Để khẳng định được tính chất an toàn của loại rượu ngâm sa nhân tím, Trung tâm Serum đã lấy mẫu rượu đi xét nghiệm tại Trung tâm Y tế Dự phòng thuộc Sở Y tế Hà Nội. Các chỉ số xét nghiệm cho thấy không có độc tố và hoàn toàn có thể sử dụng được. Song song với việc thử nghiệm rượu ngâm quả sa nhân, thì nhóm nghiên cứu đã tổ chức cho các thành viên nòng cốt của thôn Giải Duần đi tham quan, chia sẻ kinh nghiệm về liệu trình tắm thuốc nam của người Dao Đỏ tại Sapa. Sau chuyến tham quan, nhóm nòng cốt đã quyết định làm mô hình tắm thuốc nam sử dụng cây sa nhân tím ngay tại thôn Giải Duần. Mục đích của mô hình này là để chữa bệnh trong cộng đồng và những người bệnh từ cộng đồng khác, với mong muốn đây sẽ là một dịch vụ đem lại thu nhập cho người dân bền vững. Kết quả nghiên cứu chuỗi giá trị cây sa nhân tím ở Sài Duần do Trung tâm Serum thực hiện đã chỉ ra cho cộng đồng 3 chuỗi giá trị khác nhau. Một là bán quả theo mùa vụ, hai là sử dụng thân và lá sa nhân làm thuốc tắm cho phụ nữ sau sinh và chữa đau mỏi, ba là sử dụng quả ngâm rượu để làm thuốc chữa bệnh. Kết quả này cho thấy việc nghiên cứu chuỗi giá trị không nên chỉ nghiên cứu về giá trị kinh tế mà còn phải nghiên cứu ở nhiều chuỗi giá trị khác nhau để người dân có sự lựa chọn phù hợp, tự chủ và không bị lệ thuộc. Đó chính là một chuỗi giá trị bền vững, và đây cũng chính là điểm khác biệt về phương pháp nghiên cứu chuỗi giá trị mà Trung tâm Serum đã làm được.